Dấu ấn Việt xin kính chào quý vị khán giả. Hiện tại, mình đang có mặt tại Bảo tàng Chứng tích Chiến tranh, một trong những điểm đến không thể nào bỏ qua khi ghé thăm thành phố Hồ Chí Minh, đặc biệt là đối với các bạn yêu thích lịch sử. Trong video ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau khám phá khu trưng bày ngoài trời, gồm rất nhiều những mẫu máy bay, xe tăng, pháo tự hành, những khí tài có thể nói là hiện đại bậc nhất lúc bấy giờ mà Mỹ đã viện trợ cho chính quyền Việt Nam Cộng Hòa trong cuộc chiến tranh phi nghĩa tại Việt Nam. Sau khi hoàn tất thủ tục mua vé, mình sẽ được đóng một con dấu trên tay như một dấu hiệu xác nhận là đã mua vé tham quan. Con dấu có hình chú chim bồ câu, biểu tượng của sự hòa bình, cùng dòng chữ mang thông điệp hòa bình ở bên dưới. Đầu tiên, ngay khu vực cổng ra vào có trưng bày một hiện vật rất độc đáo. Chiếc chuông được làm từ vỏ đạn. Đây là quả chuông được làm từ nửa quả bom 500 cân Anh chưa nổ, được người dân tặng cho chùa Bửu Lâm, xem như là đại hồng chung của chùa. Tháng 6 năm 2012, Thượng tọa Thích Nguyên Hộ, kế vị chủ trì, đã tặng chuông bằng vỏ bom cho nhà sưu tập Nguyễn Ngọc Ân để làm hiện vật bảo tàng. Ngày 12 tháng 1 năm 2020, ông Ân trao tặng chuông cho Bảo tàng Chứng tích Chiến tranh để thông điệp về giá trị hòa bình được truyền đến với các khách tham quan. Và bây giờ mình sẽ thử đánh chiếc chuông này để xem nó phát ra âm thanh như thế nào nhé. Một âm thanh rất là trong trẻo phải không ạ? Nhưng có xen một chút buồn bã. Mình tin rằng dù lịch sử có trôi qua bao lâu thì những di sản như thế này sẽ mãi tồn tại để mỗi chúng ta nhớ về những hy sinh, những khát vọng hòa bình và tự do. Khí tài đầu tiên chúng ta khám phá là một chiếc máy bay có tên đầy đủ là CH-47 Chinook do hãng Boeing của Mỹ sản xuất. Nhìn qua vẻ ngoài thì đặc điểm nhận diện dễ thấy nhất là hai cánh quạt lớn đặt ở đầu và đuôi. Chúng được đặt lệch nhau, một cái cao một cái thấp và quay ngược chiều nhau. Vì thế nên Chinook không cần rotor để ổn định. Đây là một mẫu máy bay vận tải hạng nặng, đa năng 2 động cơ, 2 cánh quạt, được quân đội Mỹ sử dụng trong thời gian tiến hành chiến tranh xâm lược Việt Nam. Năm 1965, Sư đoàn Kỵ binh bay số 1 của Hoa Kỳ sang Việt Nam tham chiến đã biên chế một tiểu đoàn bay CH-47. Một trong những nhiệm vụ quan trọng của máy bay CH-47 trong chiến tranh Việt Nam là vận chuyển pháo lên các điểm cao và đảm bảo cung cấp đạn dược cho các khẩu pháo này. Vũ khí của CH-47 bao gồm 2 khẩu súng 6 nòng xoay M134 và một khẩu súng máy M60, camera hồng ngoại và radar cực nhạy. Trực thăng C-47 có khả năng chở tối đa từ 33 đến 55 binh lính hoặc kiện hàng có trọng lượng tối đa là 10,8 tấn. Ngoài ra, CH-47 còn được sử dụng làm phương tiện cứu hộ trên không. Trong cuộc chiến tranh xâm lược Việt Nam của Mỹ, máy bay CH-47 xuất hiện ngay từ những năm đầu của cuộc chiến và ngày càng nhiều hơn trong giai đoạn từ năm 1965 trở về sau. Đỉnh cao là vào năm 1969, đã có 22 đơn vị Chinook hoạt động, với tổng cộng 750 chiếc đã được Hoa Kỳ đưa vào sử dụng, trong đó có khoảng 200 chiếc đã vĩnh viễn nằm lại tại chiến trường Việt Nam. Đây là huy hiệu nhận dạng quân sự của máy bay Hoa Kỳ, đặc biệt là trong Thế chiến thứ hai, chiến tranh lạnh và chiến tranh Việt Nam. Đây chính là phần cửa sau của máy bay, nơi binh lính và hàng hóa được đưa lên nhanh chóng. CH-47 thì có tổ lái gồm 4 người, chiều dài là 15,5 m và chiều rộng lớn nhất là 3,7 m. Sải cánh quạt có chiều dài là 18,3 m và được thiết kế để hoạt động độc lập. Để cung cấp sức mạnh vận tải và vận tốc 300 km/h thì phía sau của Chinook được trang bị 2 động cơ turbo tăng áp, được lắp ở hai bên rotor phía sau. Phần phình to này chính là cái bình nhiên liệu của Chinook. Đặc biệt, trong cuộc tháo chạy của quân đội Mỹ và đồng minh vào những ngày cuối cùng của cuộc chiến, nhiều máy bay CH-47 đã được sử dụng làm phương tiện để di tản. Chiếc Chinook này từng phục vụ trong chiến trường miền Nam Việt Nam trước năm 1975 và hiện đang được bảo tồn tại đây như một chứng tích sống động về giai đoạn lịch sử đầy đau thương cũng như rất kiên cường của dân tộc. Đây là không gian bên trong buồng lái của Chinook, được thiết kế cho 2 phi công ngồi song song với nhau. Phía trước mình đây là mẫu xe tăng M48A3, là một loại xe tăng hạng trung của Mỹ, viện trợ cho chính quyền Việt Nam Cộng Hòa trong chiến tranh Việt Nam. Vào ngày 9 tháng 3 năm 1965, chiếc xe tăng M48A3 đầu tiên của Thủy quân lục chiến Mỹ, tiểu đoàn tăng số 3, cập cảng Đà Nẵng. Đây là đơn vị xe tăng đầu tiên của Mỹ tại Việt Nam. Xe tăng M48 có vận tốc tối đa khi chạy trên đường bằng là 48 km/h với tầm hoạt động là 483 km.
Trọng lượng của xe là 47,2 tấn. Xe được trang bị đèn pha xeon 2,2 kW, ánh sáng trắng hoặc là hồng ngoại. Ở chính giữa của mặt trước xe là ngôi sao trắng, biểu tượng nhận diện quân sự, dùng để nhận biết lực lượng quân đội Hoa Kỳ, tránh nhầm lẫn với lực lượng địch. M48 có phi hành đoàn gồm 4 người, bao gồm chỉ huy, xạ thủ, nạp đạn và lái xe. Xe được trang bị vũ khí chính là một khẩu pháo 90mm với cơ số 62 viên đạn trong tháp pháo, cùng với đó là một khẩu súng M73 7,62mm đồng trục gồm 5.900 viên đạn. Trên nóc của tháp pháo được bố trí một khẩu M2 12,7 ly, cơ số 600 viên đạn. Về hệ thống bánh xích, xe được trang bị 6 bánh chịu lực ở bên dưới và 3 phuộc giảm xóc. Bên trên thì có 5 con lăn hồi chuyển. Bánh xe căng xích được lắp ở vị trí cuối cùng. Bên ngoài xích tất cả đều được trang bị bọc cao su chữ V. Xe được trang bị hệ thống làm mát bằng không khí với động cơ xăng V12AV 1790, công suất 865 mã lực. M48 có khả năng leo dốc, lội nước sâu 1,4 m, vượt hào rộng 2,76 m, có kính tiềm vọng hồng ngoại, có thể di chuyển vào ban đêm. Tháp pháo sử dụng cho M48 được đúc bằng thép đúc mai rùa nguyên khối với độ dày 114 ly ở vị trí khiên chắn, 178 ly ở giáp trước, 76 ly ở giáp bên, 51 ly ở phía sau và 25 ly ở trên nóc. Thân xe M48 có mặt trước thiết kế nghiêng 60 độ, giáp trước là 110 ly, 76 ly ở giáp thân, 41 ly giáp sau và 25 ly ở gầm xe. Mọi người có thể thấy ở hàng thứ hai được trưng bày rất nhiều những mẫu xe tăng, xe pháo, những cỗ máy quân sự hiện đại. Rất nhiều những khí tài quân sự để chúng ta có thể khám phá, đúng không ạ? Ở đây chúng ta có thể nhìn thấy một chiếc xe tăng M41. Đây là loại xe tăng hạng nhẹ do Mỹ chế tạo, ban đầu được đặt biệt danh là Little Bulldog, sau này được đổi tên thành Walker Bulldog để tưởng niệm một vị tướng 4 sao cùng tên đã hy sinh tại Seoul, Hàn Quốc. Quân đội Mỹ đã đưa xe tăng M41 vào miền Nam Việt Nam từ những năm 1964 để trang bị cho quân đội chính quyền Sài Gòn, dùng để bắn phá, hủy diệt, giết hại nhân dân Việt Nam. Có trọng lượng tối đa chỉ 23 tấn, xe tăng M41 có chiều dài tổng cộng là 5,81 m tính cả nòng súng, chiều rộng là 3,19 m và cao 2,72 m. Loại xe tăng này có kíp chiến đấu gồm 4 người, bao gồm trưởng xe, lái xe, xạ thủ và nạp đạn viên. M41 có giáp khá mỏng, tối đa chỉ dày 31 ly và chỗ mỏng nhất là 12,7 ly phần nóc xe. Với lớp giáp như vậy, loại xe tăng này đã trở thành miếng mồi ngon cho các loại súng chống tăng trong biên chế của quân giải phóng lúc bấy giờ. Hỏa lực chính của M41 cũng không có gì đặc biệt. Chiếc xe tăng hạng nhẹ này chỉ được trang bị một khẩu pháo cỡ nòng 76mm cùng với cơ đạn 65 viên, tầm bắn là 4.500m. Ngoài ra, xe còn có một khẩu súng máy 7,62mm đồng trục và một khẩu súng cỡ nòng 12,7 đặt trên nóc xe. Động cơ của cỗ xe tăng hạng nhẹ này chỉ có công suất đầu ra là 500 mã lực ở vòng quay 2.800 vòng trên 1 phút. Động cơ này cung cấp sức kéo khoảng 21 mã lực cho mỗi tấn, đủ để M41 xoay sở trên địa hình bùn lầy trong chiến tranh Việt Nam. Ưu điểm vượt trội của loại xe tăng này đó là tốc độ. Tốc độ tối đa theo lý thuyết của M41 có thể đạt tới 72,4 km/h, nghĩa là gần tương đương với tốc độ tối đa của xe thiết giáp M113, đảm bảo khả năng hành quân tốc độ cao, cực kỳ tuyệt vời. Sau khi được ta thu giữ làm chiến lợi phẩm, lực lượng xe tăng M41 đã được đưa vào kho và được coi là lực lượng thiết giáp dự bị, cũng giống với xe tăng chiến lợi phẩm M48. Rất nhiều xe tăng M41 đã được sử dụng trong chiến tranh biên giới Tây Nam năm 1979. Trước mặt mình đây là một mẫu xe ủi đất bọc thép được quân đội Hoa Kỳ sử dụng ở chiến trường miền Nam Việt Nam trong chiến tranh Việt Nam. Xe ủi đất D7E hay còn gọi là máy cày lam AD7 là loại máy kéo bánh xích cỡ trung, có tốc độ chậm và trang bị một lưỡi xẻng. Đây chính là chiếc xe ủi đất D7 đầu tiên đã từng tham gia hủy diệt chiến khu D. Xe tăng nặng 40 tấn với công suất là 160 mã lực, nổi tiếng với sự mạnh mẽ, khả năng vận hành hiệu quả và tiết kiệm nhiên liệu. Vốn là xe tăng chuyên dụng của ngành xây dựng, nhưng sau đó đã được quân đội Mỹ đưa sang hàng loạt vào mục đích quân sự ở Việt Nam từ những năm 1966 để san bằng rừng, ruộng lúa, mồ mả, biến những khu vực thành vùng trắng như Quảng Trị, khu 5, chiến khu D và Tam Giác Sắt. Ưu điểm của xe ủi đất D7E chính là sự mạnh mẽ nhưng vẫn gọn nhẹ và nhỏ gọn, phù hợp cho những địa hình khó khăn. Tiết kiệm nhiên liệu, giảm khí thải so với thế hệ máy ủi trước, ít bộ phận chuyển động, giúp giảm thời gian bảo dưỡng và chi phí bảo trì. Tiếp theo là một chiếc xe tăng phun lửa M132A1. Thiết vận xa này được quân đội Mỹ sử dụng từ những năm 1972, có thể hoạt động trên nhiều dạng địa hình phức tạp
dùng để đốt phá rừng làng mạc ở miền Nam Việt Nam. M132A1 được thiết kế với một tháp pháo nhỏ bố trí ở giữa nóc xe, có góc nâng hạ 55 độ theo trục dọc. Vũ khí của Thiết Vận Sa M132A1 là súng phun lửa M108 với giá lắp kính tiềm vọng M104A2 và đại liên M73 7,62 ly. Thiết Vận Sa có thể không tải, thả dù và chạy băng đồng ruộng, qua địa thế đất gồ ghề, lội nước hay chạy nhanh trên đường nhựa. Trong Thiết Vận Sa M132 còn có 4 bình chứa nhiên liệu phun lửa. Kíp xe gồm một tài xế, một chuyên viên sử dụng súng phun lửa và đại liên. Phía dưới đây chính là bình chứa nhiên liệu phun lửa của M132. Ở phía trước, chúng ta có thể thấy 3 khẩu pháo, gồm 2 khẩu pháo kéo và một khẩu pháo tự hành 175mm. Đầu tiên là một khẩu pháo lựu 105 ly M101. Đây là khẩu lựu pháo trường hạng nhẹ do Hoa Kỳ phát triển và viện trợ cho chính quyền Việt Nam Cộng Hòa trong chiến tranh Việt Nam. Nổi tiếng về độ chính xác và uy lực mạnh, được thiết kế để bắn loại đạn 107 ly với tầm bắn tối đa hơn 11 km và sử dụng nhiều loại đạn khác nhau dựa trên nhu cầu của chiến trường. Tốc độ bắn của M101 khá nhanh, khoảng từ 4 đến 8 viên trên 1 phút, trọng lượng chỉ khoảng 2 tấn. Đạn pháo có thể tàn phá mục tiêu trong bán kính 175m với sức công phá có độ sâu 20m, chiều rộng 30m. Pháo có thể bắn nhiều loại đạn khác nhau như đạn chứa chất độc CS, đạn khói, đạn lân tinh, đạn nổ chống tăng và đạn chiếu sáng. Do có kích thước nhẹ, M101 có thể dùng máy bay hoặc xe kéo đến bất kỳ địa điểm nào trên chiến trường. Cạnh bên M101 là một khẩu M114 cỡ nòng 155mm. Lựu pháo xe kéo M114 có trọng lượng khi hành quân là 5,8 tấn, khi chiến đấu là 5,6 tấn, chiều dài nòng là 3,79m, cao 1,8m, rộng 2,43m khi hành quân. Với cỡ nòng lên đến 155mm, M114 có thể xem là khẩu pháo kéo có cỡ nòng lớn nhất của Quân đội Nhân dân Việt Nam. Tầm bắn của M114 là 14,6 km. Đạn pháo có thể tàn phá mục tiêu trong bán kính 360m với sức công phá có độ sâu đến 30m, chiều rộng 50m. Tháng 1 năm 1968, quân đội Mỹ đã sử dụng 108 khẩu pháo loại này ở Việt Nam. Về tốc độ bắn, pháo M114 có tốc độ bắn khá chậm, khoảng 4 phát trên 1 phút trong điều kiện chiến tác thông thường và 40 phát trên 1 giờ với tầm bắn tối đa 14,6 km. Sơ tốc đầu đạn là 563m trên 1 giây. Sở dĩ M114 có tốc độ bắn chậm một phần do cơ cấu nạp đạn lỗi thời của nó. Mặt khác, trọng lượng của mỗi viên đạn pháo của M114 cũng không hề nhẹ, lên đến hơn 40 kg chưa kể liều phóng. Bên cạnh là khẩu pháo tự hành M107, được mệnh danh là vua chiến trường. Nó được coi là loại pháo tự hành có cỡ nòng lớn bậc nhất từng được Mỹ sử dụng ở Việt Nam. Mặc dù M107 được quân đội Mỹ kỳ vọng rất nhiều, nhưng thực tế độ hiệu quả trong chiến đấu của khẩu pháo này tại chiến trường Việt Nam là không cao. Có một số lượng khá lớn pháo tự hành M107 đã bị tiêu diệt. Trong chiến dịch Trị Thiên tháng 3 năm 1972, toàn bộ Trung đoàn 56 của Sư đoàn 3 Việt Nam Cộng Hòa đã ra hàng cùng với 4 khẩu M107 còn vận hành tốt. Pháo tự hành M107 có chiều dài tổng thể là 11,25m, chiều rộng là 3,15m, chiều cao là 4,47m, trọng lượng là 28,2 tấn. M107 được trang bị pháo M113 hoặc M113A1 cỡ 175mm, nòng dài 9,15m. Khung gầm M107 là xe bánh xích trang bị động cơ 450 mã lực, cho tốc độ tối đa là 80 km/h, tầm hoạt động là 720 km. Mặc dù có tốc độ bắn chỉ 1 đến 2 viên trên 1 phút, nhưng M107 có tầm bắn xa tới 40 km. Đạn pháo có trọng lượng 66,6 kg với bán kính sát thương lên tới 50m, gần tương đương với một quả bom cỡ nhỏ. Khi bắn, pháo phải có xe tải đạn M548 đi kèm do trọng lượng của đạn quá lớn. Dự trữ đạn trong xe chỉ có 2 viên. Việc nạp đạn hoàn toàn thủ công, sau mỗi lần bắn phải hạ nòng pháo, tiếp đạn, sau đó lại nâng nòng pháo lên để bắn. Không những thế, mỗi khi bắn thì gầu múc đất ở đằng sau đuôi xe phải hạ cắm chặt xuống đất để đảm bảo pháo không bị trượt ra sau khi bắn. M107 cần kíp pháo lên đến 13 người, trong đó 5 người trên xe pháo và 5 người trên xe bánh xích khác, khiến đội hình pháo thủ thực sự rất cồng kềnh. Bên cạnh là một số mẫu hiện vật như súng cối và ụ súng. Đây là một khẩu M181 ly, được thiết kế dựa trên mẫu súng cối Bran của Pháp. Súng cối M1 có thể bắn đạn nổ, đạn cháy,
cũng như đạn khói và đạn chiếu sáng. Tốc độ bắn là 18 viên trên 1 phút, có tầm bắn tối đa là 3.000 m. Đây là mẫu hỏa khí trợ chiến quan trọng của bộ binh trong chiến đấu. Tiếp theo là một tháp pháo M49. Các tháp pháo này được trang bị cho xe lội nước LVTH-6 của Thủy quân lục chiến Hoa Kỳ. Tháp này được trang bị lựu pháo M105. Ngoài ra còn có súng đại liên M19 7,12 ly đồng trục và đại liên 50 M2HB phóng không trên nóc. Cơ số chiến đấu tiêu chuẩn là 100 quả đạn 105 ly, 1.000 viên đạn 7,62 ly, 1.050 viên đạn 12,7 ly. Tổng cộng đã có 210 tháp pháo đã được sản xuất từ năm 1953 đến năm 1957. Đây là một khẩu súng không giật M40, là loại vũ khí chống tăng dành cho bộ binh, được quân đội Mỹ giới thiệu vào giữa những năm 1950. Do có trọng lượng lên đến 210 kg, bao gồm cả giá đỡ và dài hơn 3 mét, M40 trong giai đoạn đầu ở Việt Nam chỉ được trang bị cho căn cứ quân sự hay các điểm phòng thủ của quân đội Mỹ trên khắp miền Nam. Về hỏa lực của M40, có thể bắn nhiều loại đạn như đạn nổ lõm chống tăng, đạn nổ mạnh sử dụng chất dẻo, góc nâng hạ tối đa từ -17 đến +65 độ, góc xoay ngang 360 độ. Dù xuất hiện từ những năm 1950, nhưng mãi đến chiến tranh Việt Nam, hình ảnh M40 mới được biết tới rộng rãi khi nó được trang bị cho quân đội Mỹ và viện trợ cho chính quyền Việt Nam Cộng Hòa tại chiến trường miền Nam Việt Nam. Tuy nhiên, vai trò của M40 khi đó không phải để chống tăng mà được sử dụng như một vũ khí chống bộ binh và các mục tiêu kiên cố. Tiếp theo là một mẫu xuồng trinh sát, một trong ít những chiến lợi phẩm hải quân mà bộ đội ta thu được. Đây là một chiếc xuồng tuần tra được trang bị một khẩu M60 7,62 ly. Những chiếc xuồng này được sử dụng cho nhiều nhiệm vụ khác nhau như để tuần tra các cảng ven biển, phát quang hai bên bờ sông, kiểm soát giao thông đường thủy và truy tìm các tàu, thuyền mang vũ khí của ta được ngụy trang thành các phương tiện giao thông thông thường. Cuối cùng đây có thể là một tháp pháo được trang bị trên tàu hải quân của Thủy quân lục chiến Hoa Kỳ. Video của mình xin được kết thúc tại đây. Cảm ơn quý vị đã lắng nghe và theo dõi. Nếu thấy hay và ý nghĩa, hãy bấm like và đăng ký kênh để ủng hộ cho mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong những video tiếp theo.